hay còn gọi là Ojas, là cái phần mà gọi là cái dưỡng tố để mà nuôi sống cái sắc thân này đó. Thì chúng ta hiểu tất cả những cái thai bào khi nằm trong cái dạ con của người mẹ thì cái sự sống đó là nó gọi là giống như là nó thấm nhiễm nơi cái sự tiếp xúc ở trong cái tử cung của người mẹ. Và người ta còn nghiên cứu và thấy rằng là cái đứa trẻ này á, khi mà cái thai bào nó lớn lên á, thì nó có một cái cuốn nhau nó nối lại, thì cái dinh dưỡng của người mẹ nó sẽ truyền vào đó. Rồi khi nó nhỏ quá thì trong những cái tài liệu này thì chưa thấy xuất hiện như thế này. Bởi vì chúng ta biết là Đức Phật không phải nói tất cả, mà Đức Phật chỉ có nói những cái phần nào mà cần thiết, rất là cần thiết cho cái chuyện mà chúng ta rèn luyện, chúng ta tu tập để chúng ta thoát được những cái đau khổ trong sanh tử luân hồi mà thôi, chứ không phải là cung cấp toàn bộ những cái kiến thức để cho chúng ta thỏa mãn được cái sự học hỏi của mình. Không phải như vậy, mà chỉ cung cấp ở một cái mức độ mà nó tốt nhất cho cái việc chúng ta hiểu biết để tu tập mà thôi. Thì vậy khi mà chúng ta hiểu cái điều này thì chúng ta sẽ thấy là nơi cái thân của chúng ta là 4 cái yếu tố mà nghiệp, tâm, thời tiết và vật thực á, nó đi theo suốt kiếp sống của chúng ta. 4 cái yếu tố nó không rời ra. Như lần trước thì khi mà chúng ta học á, thì chúng ta cũng đã biết rằng là như cái nghiệp á, mà nó sinh ra thì nó có một nhân nghiệp. Cái nhân nghiệp nó nằm trong các căn, trong 5 cái căn của chúng ta. Nó nằm trong cái thân nam thân nữ này, rồi nó lại nằm ở trong cái toàn bộ cái hệ thống thần kinh cực kỳ vi tế của chúng ta. Cái đó tất cả đều là do nghiệp mà thôi. Như vậy cái dòng chảy của cái tiền kiếp đây, nó là cái nghiệp thiện và nghiệp bất thiện đây. Chúng ta thấy cái sát na đầu tiên này thì tất cả cái nhân mà thuộc về nghiệp sinh ra sắc pháp chúng ta nó đã có mặt, và nó sẽ tiếp tục, nó sẽ có mặt cho đến hết cuộc sống của chúng ta. Như vậy thì cái dòng nghiệp này đó, nó trôi chảy không có ngừng nghỉ trên cái con đường luân hồi của chúng ta. Cho nên là mình không có tin có tiền kiếp, mình cũng không tin có sự tái sanh. Đó là quyền của mình. Mình hiểu biết có tiền kiếp hay có kiếp vị lai hay không, đó là phước báu của mình. Còn cái sự vận hành của cái lực nhân quả này, và nó đi trong những cái chu kỳ và cái quy luật hoạt động của nó, thì nó không chịu ảnh hưởng của bất cứ ai cả. Nó có đủ những cái điều kiện, nó phối hợp lại là nó vận hành. Không phải sự chi phối của Thượng Đế, mà cũng không phải sự chi phối của con người, cũng phải sự chi phối của thần linh, của ma quỷ, không hề. Tất cả đều vận hành trong tính quy luật của nó. Đó là vô ngã. Sắc thân chúng ta vận hành trong tính vô ngã. Hoạt động về tâm thức chúng ta vận hành trong tính vô ngã. Và chúng ta chỉ có thể chuyển đổi được khi chúng ta hiểu biết về cái cấu trúc của cái sắc thân này, và tất cả những cái cấu trúc thuộc về tâm thức của chúng ta, và cái luật vận hành về thân thế nào, luật vận hành về tâm thế nào, luật vận hành khi phối hợp thân tâm ra sao. Khi chúng ta nắm được những quy luật này thì chúng ta có cái khả năng chuyển đổi được. Còn khi chúng ta không nắm được thì trong cái mù mờ chúng ta, trong cái tâm tối của chúng ta, thì chúng ta sẽ coi như bị cuốn vào trong cái guồng máy vận hành của nó, mà chúng ta không thoát ra được. Không thể thoát ra được.
Và Đức Phật dạy chúng ta rằng chúng ta muốn thoát ra, chúng ta chỉ có duy nhất, có một cái khí cụ duy nhất, đó là trí tuệ. Và trí tuệ về tâm linh. Và trí tuệ này không ai cho chúng ta cả. Và chúng ta cứ nhớ 3 chữ thôi: tri văn, trí tư và trí tường. Chúng ta phải học đúng chánh pháp. Chúng ta ứng dụng chánh pháp này trong cái đời sống hiện tại và thực tế chúng ta trải nghiệm những cái đó. Và chúng ta ứng dụng bằng pháp tu, thiền định thiền tuệ. Và để có cái phước đi vào thiền định thiền tuệ này đó, thì cái căn bản đầu tiên nó đem lại sự bình yên với chúng ta đó, là chúng ta phải có giới hạnh. Và chúng ta phải biết hành giới để tăng lên cái phước đức của mình. Còn nếu những cái công thức này chúng ta không thuộc nằm lòng và chúng ta không tìm hiểu rõ, thì tất cả chúng ta đi trong mù mờ tâm tối. Cũng như đây nè, cái căn phòng này nó cố định bởi những cái cây cột tròn, những cây cột vuông, để bàn, để ghế, để vật dụng này. Nếu mà mình trong đêm tối mình có một cái cây đèn lớn, đèn nhỏ gì á, mà mình thận trọng, mình gọi từng bước á, thì mình khỏi có đập đầu vô cây cột. Chân mình khỏi đá vô bàn, khỏi đá vô ghế, và mình khỏi phải té ngã. Còn nếu mình thô tháo, mình cứ đi đại không cần biết, thích đi rồi đi, thích ngõ nào là làm ngõ đó, muốn cái gì thì làm cái đấy, thì mình cứ đi. Và nơi đây vẫn như vậy thôi, không thể khác hơn. Sao có người đập đầu vào cái cột vuông, có người đập đầu vào cột tròn, có người té nhào xô ngã bàn ghế, còn có người đi bình yên vô sự trong cái mà nó đã có một cái vị trí cố định rồi. Tất cả đều chúng ta sáng suốt có thấy hay không? Cho nên khi mà chúng ta trong cái luân hồi này đó, cái đời sống hiện tại chúng ta có những cái nó đến với chúng ta hài lòng, và có những cái nó đến chúng ta không hài lòng. Có những cái nó tăng cái niềm vui trong đời sống, và có những cái nó làm chúng ta bất an. Vậy tại sao chúng ta chỉ vui khi cái gì chúng ta hài lòng? Sao chúng ta chỉ vui khi nó đem đến một cái niềm hạnh phúc chúng ta, mà chúng ta lại bất mãn, chúng ta không hài lòng khi những điều không vừa ý xảy ra? Có phải chúng ta tâm tối không? Còn nếu chúng ta sáng suốt đó, chúng ta hiểu rằng tất cả những cái điều mà chúng ta gọi là may mắn, là phước báo, là hanh thông, là cuộc đời mình phơi phới đây đó, tất cả đều là những cái nhân lành mình đã gieo trồng từ bao nhiêu kiếp. Và bây giờ đến cái kiếp này chúng ta hưởng được những cái trái ngọt của nó, những cái đóa hoa xinh tươi của nó chúng ta đang hưởng được. Còn những cái gì mà bất hạnh là thống khổ trong cuộc đời chúng ta, đưa đến sự bất mãn, đưa đến sự uất ức, sự thống hận chẳng hạn, thì đây là những cái mà dọc cái đường luân hồi ấy, trong cái khu vườn tâm chúng ta đã không có gieo trồng những cái điều tốt đẹp, mà chúng ta đã gieo xuống những cái trái, những cái hạt giống độc hại, những cái loại cỏ gai không ăn được, những cái loại mà cây trái mà ăn đến đó, là nó sẽ tạo nên bệnh tật và nó đưa đến cái chết. Đó là cái phần quế nhiễm ở trong tâm chúng ta, là những cái tham dục, những cái sân hận và những cái tâm tối chúng ta đã gieo dọc cái đường luân hồi của chúng ta. Và bây giờ khi nhận lại thì chúng ta không có biết xử lý nó. Chúng ta không biết xử lý, chúng ta chỉ biết đón nhận bằng cảm xúc. Và những cái cảm xúc đó, bất hạnh thai đó, những cái niềm vui chúng ta đón nhận bằng những cái cảm xúc bất thiện.
Bởi vì nằm trong cái tham bất thiện đây, nó chỉ thỏa mãn cái lòng tham muốn thôi. Nhưng mà cái cảm xúc mà chúng ta nó mang đến chúng ta vẫn là phơi phới, vẫn là tràn ngập niềm vui, và nó làm cho cái con người chúng ta hưng phấn lên, thấy được sự sống đáng sống biết bao nhiêu. Nhưng mà trong cái thẳm sâu này đó, chúng ta có phân biệt được hai cái nguồn hạnh phúc từ cái bất thiện và cái thiện này, chúng ta có phân biệt được hay không? Chúng ta có cảm nhận được hay không? Chúng ta có thấy một cái bề mặt của cái niềm hỷ lạc mà thuộc về bất thiện pháp đó, nó xoay trở một cái là khổ đau, là bất hạnh, là thù hằn. Chúng ta có thấy nó xoay trở trong cuộc đời của chúng ta. Nó trở như là trở bánh tráng, trở mặt làm trái, trở mặt làm trái, trở mặt làm trái suốt trong cái cuộc đời chúng ta. Chúng ta có nhìn ra không? Chúng ta không nhìn ra chứ. Bởi vì trong đời sống, cái tâm chúng ta cực kỳ xôn xao. Sự yên lặng đối với chúng ta rất là khó khăn. Và trong cái im lặng nhiều quá, người ta thấy hụt hẫng, người ta thấy chới với, và người ta thấy đơn độc, người ta thấy bơ vơ, và ta không chịu đựng nổi. Nó là cái dấu hiệu của cái quế nhiễm, nó đang hoạt động rất là mạnh trong cái đời sống và tâm của mình. Nó tràn lên và nó xóa cái sự bình yên của chúng ta. Còn khi chúng ta một mình mà vẫn thấy mình rất đổi bình yên, và mình có thể đó, dành cái thời giờ đó để mở rộng một cái đời sống nội tâm của mình. Và cái niềm vui đến với mình rất là nhẹ nhàng, rất là thanh thoát. Chúng ta có cái hạnh phúc đây, cái hạnh phúc trong cái thiện lành đây. Đi hết một cái dãy xuống đây. Đây, tất cả những cái màu hồng ở trong tâm đây là cái hạnh phúc này, hạnh phúc đích thực mà chúng ta đi tìm đây. Còn đây là hàng nhái nằm đây có 4 cái tâm thôi, mà chúng ta lại rơi xuống cái vũng lầy này. Còn trong khi chúng ta nhìn đây, đi từ đây xuống đây, nhiều đến như vậy, nhưng chúng ta không hưởng được, mà chúng ta rơi vào trong vũng lầy. Cho nên cái điều quan trọng là khi chúng ta vui, chúng ta thấy hỷ lạc trong tâm, mà chúng ta có đọc được nó là thiện hay bất thiện không. Nếu chúng ta đọc được thì chúng ta biết dừng lại. Còn khi nào chúng ta không biết, chúng ta không dừng lại, vì chúng ta là người cõi dục. Chúng ta hưởng những cái cảm xúc thuộc về dục lạc thế gian này. Mắt chúng ta phải nhìn thấy cái gì chúng ta thỏa mãn cái vẻ đẹp của chúng ta. Tai chúng ta phải nghe những cái lời chúng ta muốn nghe. Mũi chúng ta sẽ tiếp xúc những cái mùi chúng ta ưa thích. Lưỡi chúng ta sẽ nếm những cái vị mà chúng ta cảm thấy rằng nó đáp ứng được cái mà mình ưa thích đây. Thân xúc chạm cũng vậy, tất cả đều là cảm xúc. Và chúng ta đã nhìn thấy rằng đó, tất cả những cái căn bản về sắc pháp của chúng ta nó nằm trong 8 cái sắc bất ly. Và 8 sắc bất ly thì nó có 4 cái sắc tứ đại là đất, nước, gió, lửa. Thì cảm xúc nó là chứa đựng tất cả những yếu tố thuộc về tứ đại này đấy. Thì như vậy đó, từng cái tế bào, từng cái gốc gác sâu thẳm nhất trong cái thân này và trong cái tâm này đó, thì cái cảm xúc nó đã giữ một cái vai trò cực kỳ quan trọng và chính yếu. Cho nên những cái cảm thọ này
Những phần cảm thọ này khi nó khởi lên, nó chiếm lĩnh cái đời sống chúng ta, mà chúng ta cảm nhận được hạnh phúc hay đau khổ nó nằm trong đây. Nhưng mà chúng ta hưởng cái hàng giả ở cái chỗ đó là chúng ta đó hỷ lạc nằm ở đây, rồi nó trở cờ, nó thành đau khổ và nó đi trong cái định. Lạc chừng nào thì khổ đi chừng đó, lạc chừng nào khổ chừng đó, và nó đồng đưa trong cái tâm chúng ta về, nó không đứng yên được. Người ta nói là yêu nhau lắm, cắn nhau đau. Cái ngày mà người ta nắm tay nhau để hình thành một cái đời sống gia đình đó, người ta cảm thấy ấm áp biết bao nhiêu. Và những cái cảm xúc nằm trái nó đưa lên cao. Nhưng đến khi người ta giết cái người hôn phối của mình và ta chặt ra từng khúc, thì những cái cảm xúc đó cũng cực kỳ cao, cũng cực kỳ cao. Và chúng ta đây, khi chúng ta không có trí tuệ thì chúng ta sống bằng cảm xúc, mà chúng ta bị cảm xúc đó cuốn chúng ta đi theo cái triều cảm xúc đang dâng lên trong tâm của mình, mà chúng ta không đủ trí tuệ để nói với chúng ta rằng cảm xúc hỷ lạc này đưa chúng ta đến khổ hay thật sự an vui. Chúng ta nói với mình không được, chúng ta chỉ hưởng. Và cảm xúc dẫn cho chúng ta đi. Chúng ta hãy nhìn lại tất cả những dục lạc trên thế gian này, khi người ta đếm bằng cái lưỡi này đây, bằng xúc chạm của thân này là cảm thọ. Một cái mũi ngửi mùi hương cũng là cảm thọ, mắt trông thấy sắc cũng là cảm thọ. Và kỳ lạ thay, nó đi trong những cái hệ thần kinh, nó làm rung rẩy tất cả những cái tế bào. Bởi vì cái hệ thống thần kinh cực kỳ vi tế và rất là nhạy bén, nó làm cho tất cả toàn thân người ta, những cái cảm xúc đó nó nổi lên từng những cái triều cảm của nó. Nó nổi lên như thế và nó chi phối cùng. Nhưng mà khi chúng ta không có cái cách thức nào để chúng ta nhìn rõ, chúng ta biết rõ, thì chúng ta nô lệ nó, và đường luân hồi đây đó, nó đưa chúng ta lên và nó hạ chúng ta xuống. Sự bình yên cực kỳ khó. Cho nên có người mới nói vậy. Ở nhà của mình buồn quá à. Giờ đi đâu cũng biết đi đâu. Chùa nào mà đông thiệt đông quá, vui được ngày lễ thì thích đi. Chứ còn bình thường mà vô chùa mà im ru bà rù như vậy trời, nó ngán dữ lắm. Vì thế chứ, khi mà người ta đó chỉ sống bằng những cảm xúc và không có soi sáng được những cảm xúc mình, thì chúng ta nô lệ cho nên người ta sợ hãi sự yên lặng. Lúc nào người ta cũng có cái nhu cầu nói. Nhiều khi không cần biết nói có mục đích gì, miễn sao cười là được. Nó nằm ở đây. Làm bất cứ cái trò gì không cần kiểm soát, chỉ cần cười là được. Và chúng ta thấy trong cái giải trí, trong cái làng giải trí mà để đưa đến cái tiếng cười đó, thì có khi nào cái người khán giả mà cười đó, người ta có đặt cái dấu hỏi rằng cái tiếng cười này là cái tiếng cười quế nhiễm, hay là một cái tiếng cười trong sáng mà đưa đến một cái sự sống, đưa đến một cái sự sáng sủa để mà soi rọi vào cái đời sống của mình. Chúng ta đang thưởng thức cái tiếng cười gì vậy? Như thế hả? Cho nên là tất cả những trò cười thô tháo cũng được, tục tằn cũng được, miễn cười.
Cho nên mới nói là trong cái giải trí nó có cấp độ của nó. Và khi mà có người hỏi là bây giờ người ở tầng trời cảm xúc thế nào, cảm ứng thế nào, hoặc là cái phần mà cái thức như thế nào, thì xin trả lời nó chỉ có một con đường thiện và bất thiện thôi. Hai con đường nó không có con đường nào khác thôi. Hoặc là những cái cảm xúc mà nó đi vào bất thiện pháp, và những cái cảm xúc thuộc về thiện pháp. Còn nói mỗi người các cấp độ nó tăng lên khác nhau, không thể nói được. Thế giới chư thiên cũng vậy, chư thiên cõi dục cũng vậy, mà chư thiên ở cái cõi sắc giới, vô sắc giới cũng vậy. Bởi vì nó còn là sự sống, nó còn là cái luân hồi. Thành ra những cái cảm xúc nó quán chuyển nhau, không nói được, không thể nói được. Cho nên chúng ta nhớ, mình người cõi dục, mình muốn cái gì mà nếu như mình muốn cái điều đó không được, mà mình có bình yên để mình thay đổi không, thì là chuyện khác. Còn mình muốn không được mà mình đi tới cái chỗ là coi như là đứng ngồi không đi, rồi sanh ra đó là nó bị stress, rồi căng thẳng đến cái mức độ trầm cảm. Thì chúng ta xem. Và có khi đó người ta hủy hoại cái đời sống người ta vì nó không đáp ứng những cảm xúc của mình, và không đáp ứng những cái dục lạc của mình. Thì chúng ta xem lại cái con đường lầy lội và chật hẹp, nó nằm trong 4 cái tâm tham thọ hỷ đầy đủ. Và chúng ta rơi xuống cái vũng bùn này, còn cái phần này không còn. Bởi vì sư cô mới nói với quý vị đó, nếu như trong giờ học hoặc cái giờ mà mình muốn coi như thọ bát quan trai, mà cái người nào mà nói nhiều quá, nói không dứt, mình đứng dậy đi chỗ khác. Bởi vì nếu không á, người ta sẽ kéo mình xuống cái vũng lầy. Và chúng ta không có ngại ngùng gì khi mà chúng ta đứng dậy bỏ đi cả. Đâu phải mình chỉ nghe cái mùi phân nó bốc lên cái mùi không chịu nổi mình mới bỏ đi. Sự hiểu biết để cho mình thấy rằng cái tâm người này nó quá là quế nhiễm rồi. Tại sao chúng ta phải tiếp cận trong một cái môi trường nó gần, trong vòng 1 thước, là cái từ trường nó nói vô dữ lắm, và nó làm cho suy sụp những cái gọi là cái năng lượng lành của mình, nó bị kéo xuống, nó bị đan xen, nó bị kéo xuống. Tránh ra, không có nói năng gì cả. Cần nói thì nói, không cần nói thì không cần nói. Mà hơn nữa, một ngày mình vào đây cả tuần nói quá nhiều rồi, trao đổi rất nhiều rồi, còn có thời gian rất ít ở đây giữ yên lặng. Ai giữ không được yên lặng được, mình bỏ đi. Không có gì tình, cái tình nó nằm đây. Còn khi mình bỏ đây, cái tình nó nằm đây. Cái tình nằm trong cái thiện. Còn khi mình nói cái tình nằm đây, nằm trong cái bất thiện đây. Tại sao vậy? Vì nó lây nhiễm mà. Cái người này phóng dật, nói tràn lan, người này câu thông. Để lây nhiễm, nó nói khác, nó câu thông ở cái phần đen. Còn khi mình tách ra, mỗi người giữ sự bình yên, sự trong sáng của mình, chúng ta nối năng lượng lành. Thì như vậy là chúng ta đã thấy được cái tầm quan trọng của cái 4 cái nhân mà nó sanh ra cái sắc pháp của chúng ta, là nghiệp, tâm, thời tiết và vật thực. 4 cái này xuyên suốt trong cái cuộc sống của chúng ta. Thì như vậy đó, chúng ta ôn lại một chút ngắn thôi. Đó là nghiệp, tâm, thời tiết, hay là cái vật thực đó. Thì
bao giờ cũng vậy, cái sự kết hợp nó đi thành nhóm, một nhóm. Cái nhóm căn bản của nó là 8 sắc bất ly, 4 cái tứ đại, 4 cái tứ đại đây, tứ đại. Rồi màu là sắc cảnh sắc, mùi là sắc cảnh khí, vị là sắc cảnh vị, và sắc là thực. 4 cái đó. Cái gì đó kết thành cái nhóm, một cái nhóm không rời nhau. Bởi vậy cho nên đó, chúng ta mới thấy rằng là cái thức ăn nó cũng có cái mùi, có cái màu. Thức ăn có cái mùi, thức ăn có cái vị. Thành ra khi mà mình nhìn thấy cái thức ăn mà nó có cái màu, nó cũng có sự hấp dẫn của nó. Nó có cái mùi, nó cũng kích thích của nó. Và nó có cái vị đưa vào trong miệng, nó cũng để tạo nên sự kích thích, vì thế nó nối kết. Và cái tứ đại nó hình thành nên những cái cảm xúc khi chúng ta đón nhận. Cái căn bản nó theo suốt, nó theo suốt khi chúng ta còn cái sắc pháp này. Và lạ lùng thay tất cả những cái cảm xúc đó nằm trong tâm. Cho nên hai cái nó phối hợp hai như là một. Nhưng khi chúng ta phân tách ra, chúng ta thấy hai phần rõ ràng. Cho nên mình chọn lựa cái thức ăn nó cũng theo cái khẩu vị của mỗi người, nó khác nhau, không giống nhau được. Và cái khẩu vị này nằm trong cái đường luân hồi, nó đi trong rất nhiều kiếp, không phải một kiếp. Cái màu sắc nó cũng như vậy. Bây giờ hai chị em song sanh, mình cho mặc đồ giống nhau, nhưng nếu mà cho nó chọn đó, thì nó sẽ có cái khác. Nó không khác nhiều như hai chị em bình thường, nhưng nó vẫn có cái khác của hai chị em song sanh. Nó có những cái thích giống nhau nhiều, nhưng mà nó vẫn có cái khác biệt riêng. Nó không có giống trong chẳng. Vì vậy chúng ta hiểu rằng là mỗi một cái người chúng ta cảm xúc khởi lên khác nhau, nhưng tất cả chúng ta đều sống bằng cảm xúc. Và tất cả những gì chúng ta tiếp nhận đây mà đẹp ý hài lòng đều nối kết với nghiệp cũ của chúng ta. Cái mà ngày hôm nay trong cái hiện kiếp này, cái phước báo khi chúng ta học được chánh pháp và chúng ta hiểu được những cái điều này, cái công việc của chúng ta là khởi sanh cái trí tuệ này, cái trí văn cho chúng ta một cái kiến thức như thế này, và cái trí tư để chúng ta ứng dụng có quả, có phải thật như thế. Và quý vị nên nhớ nó mạnh cho đến cái mức độ này đó, là cái khi mình biết rằng cái thức ăn này là nó sẽ đem đến cái bệnh tật, nhưng mình đưa cái thức ăn khác vô ăn không được thì phải nuốt. Nó chi phối đến. Rồi chúng ta sẽ nhìn thấy là khi mà nó hình thành một cái cảm xúc như vậy đó, thì nó lại cái cảm xúc này nó nằm trong tâm. Rồi đây nó chi phối trở lại. Ví dụ như mình đọc những cái trường hợp mà các cháu nó tái sanh, mình nhớ lại cái tiền kiếp của nó. 3 tuổi, 4 tuổi, 5 tuổi, nó nói rằng là con ở cái làng đó, cha mẹ con bị như vậy đó. Thì cái người cha mẹ trong hiện kiếp này nó đưa nó tới đâu. Và quả thật khi nó đến đó là nó nói ra tất cả, thì người ta phối hợp, người ta biết đúng rồi cái người đi tới sao. Và bây giờ nó muốn ở lại đây, nó không muốn về với cha mẹ hiện kiếp của nó. Nhưng mà nếu cha mẹ nó bắt nó về thì quý vị thấy cảm xúc này nó làm cho cái đứa bé nó sốt, nóng sốt lên, bệnh. Và cái nằm mê như vậy đó,
nó không buồn tới ăn, không buồn tới uống, nó cứ nằm sốt mê mê. Nhưng mà chỉ cần lay lay nó nói con ơi, bây giờ đi về cái chỗ cha mẹ trên đó của con, chỗ làng đó chịu không, là nó tỉnh liền, đưa nó tới đó khỏe như thường. Vì thấy được cái cảm xúc người ta đã từng sống với người thân yêu của người ta, một cái môi trường đó đã hình thành nên một cái sự gắn bó, nó quá là kháng khích đi. Thì bây giờ đến một cái môi trường mới, người ta vẫn hoài niệm là cái cũ, và bây giờ thấy cái cũ rồi mà không nói được rồi, thì trong lòng không có thể nào chịu đựng được. Vì thế nó đi qua rồi nó đi lại, nó kết nối trong đời sống chúng ta. Chúng ta hiểu như vậy, để bất cứ cái gì nơi chúng ta khởi lên, nó đều là những cái cảm thọ, nó không đi ra cảm thọ này. Cảm thọ khổ, cảm thọ lạc. Và cái trung tính nó xảy ra thì ít, nhưng mà khổ lạc nó nhiều. Khổ là bất thiện pháp rồi, còn lạc nó chia làm hai nhánh. Cái khó là nó chia làm hai nhánh chỗ này. Mà phân biệt được hai cái nhánh này đó, thì chúng ta lần lần chúng ta chuyển mình ra khỏi được. Còn không chúng ta bị cái hỷ lạc mà thuộc về bất thiện pháp này chi phối cái đời sống của chúng ta, chi phối cực kỳ lớn. Hoặc là chính bản thân của chúng ta đó, do thiếu hiểu biết mà chúng ta chuyển đổi những cái cảm xúc tình cảm của chúng ta đó, nó đi vào cái con đường của bất thiện pháp. Nó sẽ nối kết ở đây, nó nối kết chỗ sân tật lận hối đây, những cảm xúc nó. Và nhớ rằng khi mà một cái tình cảm mà mình đối với ai đó, mà trong lòng mình có khởi lên những cái cảm xúc mạnh, và đồng thời nó có sự ích kỷ bên trong, mình hiểu nó nằm đây, nằm ở cái bất thiện đó. Và nói thêm cái này chút xíu nữa, khi cái người mà bị cái cảm xúc tình cảm nó chi phối nhiều rồi, mà nó nghiêng về cái tiêu cực, và người ta lại không có đi ra, cứ kéo dài những cái cảm xúc tiêu cực đó nơi cái đời sống của mình, thì chúng ta hiểu ra cái nguyên tắc của nó sẽ là như thế này. Nó sẽ tràn lên. Bởi vì đây đó là cái sở hữu đúng, sở hữu tưởng đúng nó ngăn lại. Đây là sở hữu trí tuệ nó ngăn lại. Nhưng mà khi người ta không hiểu biết, cái sở hữu trí tuệ nó biến mất rồi. Và khi người ta không hiểu đúng nữa thì cái sở hữu tưởng nó biến mất rồi. Cho nên là cái phần những cảm xúc tiêu cực này nó sẽ tràn lan, nó lại, nó che khuất hơn, nó che khuất hơn. Và như vậy đó, nếu mà chúng ta tính theo như là cái người học trò, mà bây giờ tất cả các cái điểm nó đều là điểm xấu hết, thì người này phải ở lại lớp chứ. Còn những cái cảm xúc tiêu cực mà nó chiếm lĩnh cái đời sống chúng ta quá lớn đó, thì khi thân ngoại mạng chung đó, chúng ta sẽ tái sanh về đây, tái sanh trong cảm thọ của mình. Cảm thọ nó sẽ rơi xuống vào trong những cảm thọ tiêu cực của thế giới súc sanh, vị khổ, Atula và địa ngục. Nó sẽ tái sanh vào đó. Bởi vì nơi đó người ta sẽ tìm thấy những cái khổ thọ nó diễn ra liên tục. Niềm vui thì cực kỳ hiếm hoi, nhưng mà những cái cảm xúc tiêu cực nổi lên thường trực. Cũng như bây giờ chúng ta đang làm con người, cái phước báo chúng ta rõ nét như thế, mà chúng ta dẫn chúng ta vào con đường tiêu cực. Lần trước có người hỏi sư cô nói để giảng tới đâu trả lời tới đó. Lần trước có trả lời, nay trả lời thêm. Một người nữ gặp người chồng bạo hành, nếu ly dị
thì nghiệp người nữ vẫn còn đó. Vậy khi gặp người chồng mới sẽ nối tiếp nghiệp đó nữa hay sao vậy? Thì thường đó, khi người ta không hiểu đúng cái nghiệp ấy, người ta thường nói rằng là tại mình mắc nợ nên giờ phải ráng trả, thành ra khóc cũng trả, thù cũng trả, nhục nhã cũng trả. Người ta đạp mình xuống mặt đất, mà dưới cái mặt đất vẫn trầm thân để trả. Đó không phải là nhân quả của nhà Phật. 100% không phải nhân quả của nhà Phật. Chúng ta nên nhớ rằng đạo Phật đó dẫn chúng ta đi con đường tích cực, không bao giờ đi con đường tiêu cực. Khi mà nó đã tới một cái mức độ này rồi đó, mình tâm tối dữ dội đó, mình biện minh bằng cái sự hiểu biết lệch lạc của mình để mình đè mình xuống cái hố sâu. Cái soi sáng của chúng ta là bao giờ cũng thấy rằng khi mà nó đã lâm vào trong cái khổ não như thế này, là nó nằm đây mà cái khổ nằm hai tâm sắc, thì cái việc chúng ta là thoát ra cái đã. Còn thoát ra mà vướng cái gì nữa thì vướng tới đâu giải tới đâu. Còn khi cái người đó mà thiếu cái phước báo và thiếu cái trí tuệ tâm linh đó, thì người ta đã khổ tới mức độ này để người ta chấp nhận khổ nữa, khổ nữa, khổ nữa, không bao giờ ra được. Và con đường cuối cùng là con đường đẩy mình tâm tối tới cái địa ngục. Cho nên người ta sống trong cái hiện kiếp này, người ta đã cảm nhận rằng sống với cái người này, sống trong cái gia đình này là địa ngục, nhưng người ta không đi ra. Người ta tự giam nhốt người ta. Và như vậy khi người ta nhắm mắt thì cái khổ này nó là những cái cảm xúc mà người ta sẽ tiếp tục. Để cái đường luân hồi tâm tối nó phải xảy ra. Nên mình ở với cha với mẹ, mẹ mình mà thấy con gái mà trầy xước một chút vậy thôi đau lòng lắm, cưng con rất mực. Vậy bây giờ nó đánh bầm mặt bầm mình, nó đánh chết dốc, nó đánh đến đội đi vô trong bệnh viện, mà về vẫn tiếp tục ở với quỷ dữ như vậy thì tâm tối đến nhường nào. Và còn biện minh rằng đó là để trả cho hết cái nghiệp, chứ nếu không á, mà buông ra mà đi lấy chồng khác có khi gặp còn nặng hơn. Có ai mà lý luận để đưa mình đó từ một cái nghiệt ngã mà coi như có thể ra được, mình đưa vào cái chỗ không thể ra được, thì mình sáng suốt ở cái chỗ nào? Mình dẫn dắt mình ở cái chỗ nào? Và để rồi mình thù hận rằng sao cái người đối xử với mình tệ bạc trong khi mình rất tốt với người ta. Phải, người ta đối xử với mình tệ bạc, mình rất tốt với người ta, đúng lắm. Nhưng mình rất nhẫn tâm với chính mình, rất tàn ác với chính mình. Mình đòi đỏ mình tới cùng cực để mình thỏa mãn cái cảm xúc của mình. Đó là sự dại dột, sự tâm tối mà nó đẩy chúng ta đi vào con đường luân hồi tâm tối không biết bao nhiêu khi. Chúng ta nên nhớ rằng chúng ta sống trên cái đời này đó, tất cả những người có mặt trong cuộc đời chúng ta đó, là chúng ta đang đi lên một cái vở diễn trên sân khấu này. Mà tất cả cái kịch bản và cái lời thoại đó đều do mình đặt ra. Và nhớ nha, tất cả
cả những diễn viên lên sân khấu đóng vai ông vua, đóng vai thần, đóng vai tướng, đóng vai quân, đóng vai chồng, đóng vai vợ, đóng vai con, đóng vai ác, đóng vai thiện. Tan cái vở diễn trên sân khấu rồi đó, người thì ra ăn bánh mì, người ăn cháo trắng, người ăn cháo này cháo kia cháo nọ. Ủa đâu có giống nhau đâu. Rồi nhà ai lấy về ở mà. Rồi chúng ta cũng trở về với chính chúng ta mà thôi. Tại sao vở diễn đã tan rồi mà chúng ta lại không có nuôi dưỡng lại mình vậy? Chúng ta muốn nối hoài những cái vở diễn với những cái vai trò mà chúng ta chỉ đóng giả tạm mà thôi sao? Không nhìn ra sao? Không thoát ra những cảm xúc đó sao? Không thoát ra những cái vai diễn đó sao? Bây giờ trên sân khấu này tôi đóng vai ở đỡ, nhưng tôi rời khỏi sân khấu này, tôi là con người mà. Tôi phải khỏe mạnh từ thể chất đến tinh thần. Rồi tôi có một cái cuộc sống riêng của tôi. Tôi ở đợi cho ông chủ bà chủ này. Tôi là một cái người vợ bị bội bạc trên cái sân khấu này, nhưng tôi vẫn còn lại là tôi. Sao không nhìn ra vậy? Sao tàn phá đời mình vậy? Chỉ vì những cái cảm xúc mà chúng ta đã nghiện nó rồi. Chịu đắng ăn xôi mà. Nhưng có biết đâu rằng xôi lại hẩm mà cầm bằng làm mướn, mướn không câm, để rồi quải cuộc đời của mình, để rồi tái sanh trong đường khổ não và vùi dập chính bản thân mình không biết bao nhiêu biết. Chỉ vì chúng ta đang không rõ những cảm xúc mà chúng ta đang nghiện đây, đang hưởng đây, dẫn chúng ta về đó. Và chúng ta có nhìn thấy rõ nó không? Có làm chủ được nó không? Có hướng dẫn được nó không? Có lèo lái được nó không? Xin trả lời được. Nhưng tại sao người ta vẫn khổ? Bởi vì người ta thiếu cái phần trí tuệ tâm linh này đấy. Người ta không có những cái phút giây lặng lẽ để cho mình. Người ta không có những cái giờ thầm lặng để người ta xót xa cho mình, để mà thương mình, có mặt trên cuộc đời này để làm gì và để đi về đâu. Lúc nào cũng vì người này, vì người này, vì người này, vì cuộc sống này, vì hoàn cảnh này, vì tất cả mọi thứ. Nhưng cái gì cho mình có hay không? Người ta nói như thế này, không phải đâu. Tôi vì cái người này, tôi vì cái gia đình này, tôi vì cái công việc này, tất cả là do cái lợi cho tôi. Là vì tôi muốn được có một cái tổ ấm gia đình. Tôi muốn cái người này cư xử với tôi cho tốt. Tôi muốn làm việc có nhiều tiền, tôi muốn thành công thế này, tôi phải vì tất cả những người này. Nhưng tất cả những nguồn này đổ về cho tôi. Có lý tâm chớ. Nhưng có ai hiểu rằng tôi đây, cái nhà này của tôi đây, tôi đóng cửa hay mở cửa, chìa khóa trong tay tôi đây. Nhưng mà khi tôi vì cái mà tôi không hiểu rõ đó, tôi vì cái người này, tôi vì cái gia đình này, tôi vì cái hoàn cảnh này, tôi vì công việc này, tôi vì tiền, tôi vì công danh này, cái chìa khóa này tôi đã chia ra cho tất cả. Và người ta mở cửa thì tôi thoát, người ta đóng cửa tôi chết. Cái này sư cô đã giảng đi nghĩa là rất là nhiều lần rồi, không phải là một lần. Cho nên tự chủ cái bản thân của mình,
tự chủ những cảm xúc tình cảm của mình và dẫn dắt mình đi. Đời khi đóng cửa cái kiếp sống này rồi, chúng ta chỉ mang theo phước và tội mà thôi. Dẫu cho mình có làm vua mà mình chôn cung tần mỹ nữ kế bên mình, thì đường luân hồi cũng không có chung chạ đâu. Có gặp nhau đó, nhưng chung chạ chưa chắc đâu. Mang theo cái gì đâu, chỉ tội với phước thôi. Chỉ là một cái sự yên vui hay sự bất hạnh cho mình mà thôi. Còn ngay trong cái hiện kiếp này, chúng ta nuôi dưỡng những cảm xúc tiêu cực là chúng ta đang duy trì cái sự bất hạnh của mình khi mình ra đi. Ai thương mình? Đấy, chúng ta nói mình thương người ta chỉ vì muốn người ta cũng thương mình mà. Chứ mình đâu có ngu. Mình đâu có ngu, phải không? Mình đâu có ngu mà đưa cái chìa khóa cho người ta, phải không? Để ta mở cửa đóng cửa nhà mình. Nhưng thật sự mình ngu, tại vì rõ ràng á, mỗi ngày phải nhìn cái mặt người ta mới sống được. Người ta vui mới vui, người ta khó chịu với mình sống không nổi. Chúng ta làm sao làm vừa lòng mọi người? Chúng ta chỉ có một cái chuyện duy nhất á, là chúng ta mở cánh cửa an vui. Từ trong những cái thiện mà có cái hỷ lạc đây, trên cái đường tiến hóa tâm linh của chúng ta, chúng ta mở cửa từ trong trái tim của mình, trong cái phần mà nó hồng hào nhất, nó thiện lành nhất về đây. Không phải những cảm xúc lệch lạc nằm trong cái bất thiện pháp đây, nó nằm trong thiện pháp, là chúng ta đi đúng cùng. Và rút lại để chúng ta nhớ nha, thân tâm chúng ta tràn đầy cảm xúc, và chúng ta bị những cảm xúc này lôi cuốn đi. Nhưng chúng ta phải có những cái giờ phút lặng lẽ một mình nhìn lại cảm xúc, nhìn lại cái triều cường của cảm xúc nó xô đẩy mình đi về đó. Còn nếu không đó, người ta sẽ cuốn vào trong đó, người ta sẽ chìm đắm trong đó, và người ta ra không được vì người ta hưởng thụ những cảm xúc đó. Nhớ như vậy. Chúng ta đến một cái phần kế tiếp, cái phần số 2, gọi là cái phần trì nghiệp. Đây, trì nghiệp. Trong phần trì nghiệp này chúng ta sẽ có 4 cái điểm chính để nói. Bây giờ trước khi mà nói cái phần trì nghiệp đó, thì chúng ta nói về cái chữ trì. Trì này có nghĩa là gìn giữ. Nó là sự gìn giữ, sự nâng đỡ. Cái nghiệp mà nó gìn giữ, nó nâng đỡ. Trong phần trì nghiệp này có 4 phần chính. Phần thứ nhất là nó góp phần hỗ trợ, gìn giữ, duy trì.
nó góp phần hỗ trợ gìn giữ duy trì các quả trổ sanh. Như chúng ta biết là cái sanh nghiệp nó chính là tục sinh, và nó nuôi dưỡng cho hết cái kiếp sống. Thì cái trì nghiệp này nó góp phần vào trong cái tục sanh. Tức là khi tục sinh nó tạo ra và nó tục sanh suốt hết một kiếp sống. Nãy chúng ta nói là nó những cái sắc pháp nó cứ tiếp tục trên cái dòng hộ kiếp đó, mà nó cứ tiếp tục nó sinh ra và nó duy trì những cái sắc pháp. Thì bây giờ chúng ta thấy là cái trì nghiệp này đó là nó góp phần, nó hỗ trợ, nó gìn giữ và nó duy trì những cái quả nghiệp đã sanh và đang sanh. Thì các cái quả nghiệp mà nó trổ sanh đây đó là nó có cái phần thiện và nó có cái phần bất thiện. Dòng nghiệp chúng ta luôn luôn có hai phần, thiện hoặc là bất thiện. Như chúng ta biết cái sanh nghiệp đó, nó là cái tục sinh đây, thì nó phải chở theo hai cái dòng nghiệp. Cái dòng nghiệp thiện và dòng nghiệp bất thiện ở đây nó chở theo. Thì cái trì nghiệp á, là nó duy trì cái quả nghiệp, thì tức là nó duy trì cả hai. Nó duy trì cả hai, nó gìn giữ cả hai, nó nâng đỡ cả hai. Cái công việc của nó là như vậy. Cũng như mình thấy là một cái hệ thống dây chuyền mà nó chuyển đồ đi chẳng hạn, thì khi người ta đặt cái thùng đồ lên trên đó thì nó phải gìn giữ làm sao cho cái thùng đồ nó không rơi ra, không? Và nó coi như là nâng niu cái thùng này. Nó có những cái cách mà nó làm cho cái thùng đồ này nó không có bị chao đảo và phải rơi ra ngoài, mà nó phải đi đúng cái tiếng của nó nâng đỡ tới cùng. Còn ở trong cái thùng đó chứa cái gì nó không cần biết. Cái công việc của nó là nó phải giúp cho những cái quả nghiệp này đó là coi như được nuôi dưỡng và nâng đỡ cho những cái quả nghiệp này nó trổ sanh theo cái quả nghiệp này, chứ không phải theo nó. Chị hiểu cái này chưa? Thì cái công việc nó là như vậy. Thì như vậy có nghĩa là vậy, là bây giờ cái phước báo của cái người này đó là sanh ra trong một cái gia đình giàu có, mà bản thân mình sinh ra là có một cái sắc pháp nó mạnh mẽ, một cái hình dung nó tuấn tú, một cái đầu óc thì thông minh minh mẫn chẳng hạn vậy, mà lại sinh ra trong cái gia đình giàu có, cha mẹ lại đàng hoàng nữa, thấy không? Thì là cái sanh nghiệp nó được những cái điều đó, thì cái trì nghiệp này nó cứ tiếp tục, nó làm cho những cái quả tốt lành của người này cứ tiếp tục trôi chảy. Còn bây giờ khi mà cái người này cái phước báo nó không tốt, cái tâm quả tục sinh, khi mà nó sinh ra làm một cái con người mà bây giờ lại là cha mẹ mất sớm chẳng hạn vậy, hoặc là cha mẹ bị bỏ rơi, thì cái cảnh mà nó không đủ sữa để mà bú, rồi phải lăn lóc, phải vất vả. Còn nhỏ mà nay thì người ta nuôi được mấy tháng thì người ta nuôi không nổi, người ta lại đem cho cái người khác. Người khác nuôi được 1-2 năm rồi nuôi không được, phải cho người khác nữa. Thì cái quả mà coi như là nó cứ trôi chảy như thế đó, thì cái trì nghiệp này nó vẫn duy trì cái đó. Quý hiểu gì? Thì như vậy nếu sanh ra làm con chó, con trâu, con bò, con gà, con vịt vân vân, thì tất cả nó sanh ra trong cái chủng loại nào và nó được sống như thế nào,
thì cái sanh nghiệp nó sanh ra, thì cái trì nghiệp này nó cứ tiếp tục nó hộ, nó góp phần cho cái sanh nghiệp, để mà cái công việc của nó là nó nuôi dưỡng cái quả nghiệp thiện hoặc quả nghiệp bất thiện này đó được tồn tại trong cái hiện kiếp của người đó. Bây giờ tới cái phần thứ hai, trong cái trì nghiệp đó, công việc thứ hai là nó củng cố cho cái quả thiện và quả bất thiện. Củng cố cho cả các quả này, rồi nó hỗ trợ, nó duy trì những cái này, nó tiếp tục đi, nó hỗ trợ duy trì cho tất cả những cái quả này nè, nó diễn ra suốt kiếp. Cái việc của nó là nó nuôi dưỡng gì. Cái thứ tư là nó củng cố cho những cái cảm thọ. Những cảm thọ gì thuộc về hỷ lạc, khổ ưu vân vân, cứ tiếp tục. Nó cứ tiếp tục. Như vậy mình nói vắn tắt này, sanh nghiệp thì sanh ra, còn cái trì nghiệp nuôi dưỡng. Nhớ vắn tắt vậy này. Thì trong cái phần sanh ra nó có danh pháp và sắc pháp, nó đều được nuôi dưỡng như vậy. Và nó có những cái mà nó diễn ra thế này. Ví dụ như có những cái con vật, rồi kể cả con người cũng vậy. Khi mà sanh ra thì nó bị bệnh từ trong cái bụng mẹ, thì một con vật cũng vậy. Và khi ra vậy nó bệnh sốt luôn, bệnh sốt luôn cho tới lúc chết. Nhưng không phải dễ chết, và đi kéo như thế, và cái chịu suốt luôn. Thì cái này sanh nghiệp, cái sanh nghiệp là nó sanh ra như vậy, mà trì nghiệp nó vẫn nuôi dưỡng cái công việc của nó này. Cho nên là có những người họ sanh ra họ khổ cho tới chết, mà muốn chết không chết được. Thì cô gặp một cái bác đó đi thăm một cái người bạn mình về, mà mới nói thế này: đâu phải muốn chết là chết được đâu. Cô này cô bệnh, mà coi như đi bệnh viện trị không được, ăn thì ăn ít, ngày thì không sao, đêm thì đau nhức, rồi người càng ngày nó nhìn như cái bộ xương vậy đó. Thì chồng cũng cực, con cũng cực. Thì cổ nhiều lần nó cổ nó muốn chết cho rồi, để mà cho nó cái đồng lương của chồng làm ra đó còn có thể đủ nuôi các con. Chứ còn bây giờ nếu mà nuôi cái bệnh của cổ như vậy hoài đó, thì con của cổ làm sao đi học được. Mà cổ thì không có đi đứng được dễ dàng, nhưng mà sáng ra thì chồng cổ cứ để thức ăn đâu, rồi cổ ăn rồi thì cổ để gọn gàng, cổ không có gì lú lẫn cả. Và cổ nói với chồng cổ đó, phải chấp nhận cho cổ chết.
Hồi đó nó còn cái cassette đó, cổ nói giờ đó, thu băng đi để cổ nói là cái lý do tại sao cổ muốn chết, để khi mà cổ chết rồi để thì người ta không có làm khó chồng con của cổ. Nhưng 4 lần tự giận được không chết. Để cái người này đi thăm về mới nói rằng không phải muốn chết là chết dễ đâu. Vì chúng ta hiểu rằng cái trì nghiệp này nó cái giữ vững như thế. Hễ mà sinh ra, cái sanh nghiệp này sinh ra với cái quả nghiệp như thế thì công việc của cái trì nghiệp này nó nuôi dưỡng suốt luôn. Cho nên chúng ta thấy có những người bị bệnh nó nằm một chỗ 10 mấy năm không phải gì chết, và có khi hấp hối rồi thì lại sống trở lại rồi lại tiếp tục gia dẫn người. Và cái này nó diễn ra thì rất nhiều trên cái thế gian này, và có những nơi đó người ta chủ trương rằng là những người như vậy đó thì nếu người ta đồng ý thì mình sẽ giúp người ta chết rất là nhanh. Hoặc là có những người họ đã để cái di chúc rằng nếu mà khi mà họ lâm bất cứ một cái bệnh tật gì hoặc tai nạn gì mà họ không thể đi đứng được, họ phải nằm một chỗ như thế đó, thì là xin mọi người mở cái lòng nhân đạo cho họ chết sớm. Thì cái này hiện nay vẫn là một cái vấn đề còn đang tranh cãi. Hoặc là có những cái gia đình con cái đồng ý để cho bệnh viện đó giải quyết cho cái người đi nhanh. Và cũng có một cái thông tin là 4 cái cô y tá mà nuôi những cái người mà ở trong cái khu vực mà gọi là cái khu vực để chờ giờ ra đi, tức là bệnh viện nói rằng là những cái vị này là không còn có thể cứu được nữa, thì mới chuyển qua một cái khu vực mà cái khu vực đó là đến đó rồi thì chỉ có ra đi chứ không có quay ngược trở lại được. Thì 4 cái cô y tá này là chăm sóc những người bất động như thế. Thì có cái suy nghĩ rằng tại sao người ta khổ đến như vậy, quá tội đi. Cho nên là mới tăng cái liều thuốc lên, tức là không cho uống thuốc mà tích lũy thuốc rồi để cho uống quá liều cho những người lần lượt ra đi, đến khi người ta khám phá ra được. Tại vì chết kỳ lạ quá cho nên là bác sĩ người ta có theo dõi mà, cho nên là cuối cùng bắt được 4 người. Và khi đi ra tòa thì người ta gọi đây là 4 cái thiên thần mà tâm thì ác quỷ. Thiên thần là làm những người y tá chăm sóc cho những người mà đến cái đoạn cuối của cuộc đời rồi, mà cũng vì thương cho cái khổ của người này đó mới làm cái điều ác thế như vậy. Vì thương chứ không phải là giết những người này là để hưởng gia tài của người ta hoặc là lấy cái gì của người ta, hoàn toàn không có như vậy. Thì chúng ta nghĩ như thế này là luật pháp đúng hay là sai? Thì về Phật học á, thì cái nào là cái đúng là tình thương người. Bây giờ chúng ta nói luật pháp trước. 4 vị y tá này á, thật sự họ không có ác ý với những người lớn tuổi này, nhưng mà họ thấy xót ruột quá, họ thấy thương quá, mà không biết làm sao. Người ta nghĩ rằng ra đi sớm vẫn tốt hơn, và ta quyết định như vậy, ta âm thầm như vậy, ta cùng nhau làm vậy, và ta nghĩ rằng đây là người ta giải quyết trong một cái tình cảm, chứ hoàn toàn không có vụ lợi, không có bất cứ một cái gì hết. Mà tại sao luật pháp xử? Là tại vì tất cả mọi con người đều có quyền sống, và khi đó mình làm cho người ta chết thì đây là ác nghiệp. Đó là cái quyền sống của một con người mà không ai có quyền tước đoạt hết. Và khi tước đoạt cái sự sống của người ta thì đó là phạm pháp. Vì thế rồi
Bây giờ mình nói về nhà Phật, từ bi này có thể làm công việc đó hay không? Thì xin trả lời không phải từ bi, mà đó là ác nghiệp. Vì lý do tại sao mà người ta khổ đến như vậy là mình lại không làm cho người ta nhẹ bớt cái khổ nhanh đi. Một cái thí dụ để cho thấy rằng có một cái thời gian mà những người ăn thịt bò, kể cả thịt bò đóng hộp, đều bị một cái chứng bệnh gọi là bò điên. Thì khi người ta xử lý những cái trại chăn nuôi về bò mà nó thành bò điên đó, để xử lý bằng cách bắn tất cả, bắn chết hết. Là vì những cái con vật nó nuôi nó được tính toán rất là kỹ, tức là nó đứng trong một cái diện tích là bao nhiêu, rồi sẽ ăn cái gì ngày này qua tháng khác. Mà nó là những cái con vật tự do, nó đi ăn cỏ đồng ruộng, nó được thảnh thơi. Bây giờ nó đứng bó rọi như thế thì nó giống như mình nói theo mình, nó bị thần kinh. Rồi khi một cái cơn mà nó nổi loạn lên, nó đá bên đây, nó đá bên kia chẳng hạn vậy đó, thì là những cái con khác đó, nó bị kích động luôn, thì nó làm cho náo loạn hết toàn bộ. Nhưng mà trước khi đó là nó bệnh thầm lặng ở bên trong. Gà công nghiệp mà khi nhốt như vậy đó, thì chúng ta sẽ biết nó làm gì không? Nó có thể từ cái chuồng bên đây nó quay cái chuồng bên kia, và nó mổ cái con gà cái này. Mà những cái con mà nó mổ thì thường nó mổ vào phần thịt mềm nhất, tức là nó mổ vào cái vùng hậu môn của những cái con gà. Thì là cái bò điên mà nó hình thành cái chuỗi vậy thì người ta bắn nó chết. Hỏi bắn cái này có nghiệp sát không? Xin trả lời chính là ác nghiệp. Sao người ta không thả nó ra? Trên một cái đồng mênh mông cả ngàn mẫu vậy đó, xem nó còn hay không. Thì chúng ta hiểu rằng là tôn trọng cái sự sống. Còn nói về tâm linh thì chúng ta hiểu này là từ cái sanh nghiệp nằm trong cái tục sinh, nó là quả của những nghiệp bất thiện đây. Nhưng mà tại sao cái quả nghiệp bất thiện này nó lại được làm người? Chúng ta hiểu vậy nè, khi được làm người mà phải chịu những cái nặng nề về thể chất này đây đó, thì chúng ta hiểu đây đó là cái dư nghiệp. Vì đây đó là cái hình ảnh, cái quả của nghiệp sát. Nhưng mà sau khi cái nghiệp sát đó, người ta đã phải đi xuống dưới địa ngục và trải qua biết bao nhiêu cái nghìn kiếp, rồi người ta đến cái đường luân hồi mà kể cả quỷ đói rồi súc sanh nhân dân, tất cả những khổ cảnh người ta trải qua hết rồi. Và bây giờ người ta được tái sanh làm người là do người ta biết sám hối. Và từ cái sám hối đó người ta đã đi con đường thiện lành, và bây giờ được làm người. Nhưng mà cái dư nghiệp của cái quả nghiệp sát nặng nề này đây đó, nó vẫn còn ở lại trong cuộc đời của người ta, và nó hiện hình thành cái bệnh đây. Nó hiện hình thành cái quả nghiệp phải nằm trì trệ đây, nằm bất động đây, nằm cho cái đến cái giờ chết vẫn còn trong cái đau đớn và trong cái mê man của mình đây. Dư nghiệp đó. Thì vậy chúng ta hỏi, khi cái người mà sanh ra làm người đây mà có cái thân người mà chịu đựng cái khổ cảnh này đây, họ vẫn là người rất tốt. Bởi vì đã biết bỏ cái ác nghiệp của mình để đi vào cái đường thiện, cho nên mới được làm người. Nhưng mà cái gọi là cái dư âm của cái quả nghiệp sát nó vẫn còn in hình trong cái đời sống họ đây.
Vì vậy đó, mặc dù họ nằm đây họ mê man, mặc dù họ nằm đây đó họ phải chịu những cái cơn đau hành hạ, nhưng mà giống như chúng ta vậy đó, chúng ta cũng gặp những cái nghịch cảnh mà chúng ta xử lý như thế nào chúng ta thoát ra. Và chúng ta xử lý như thế nào mà những cái nghịch cảnh này nó nặng nề hơn. Đây là cái bài học về tâm linh. Cũng như từ trong cái ngục tối đó, từ trong cái địa ngục vô gián mà họ luân hồi cho đến được làm người đó, thì họ cũng đã có tỉnh ra rồi. Bây giờ trong kiếp người mà phải chịu một cái cảnh khổ như thế này đó, thì cái bài học tâm linh như thế nào mà khi nhắm mắt rồi đó, cái tái sanh vào cái kiếp kế này đây đó, thì cái quả này nó không còn trổ sanh nữa. Là do mình ứng xử. Tất cả đều do mình ứng xử. Mình ứng xử trong sự sáng suốt, trong cái sự thiện lương của mình, thì mình thoát. Mà khi mình ứng xử sai lệch, mình ứng xử trong tất cả những cái sự tiêu cực của mình, thì nó sẽ tăng lên. Đó là một cái nguyên tắc căn bản mà không có đổi dời đâu. Cho nên người ta chịu cái khổ về cái thân này để người ta học bài học về tâm linh. Còn nếu không học được, không bao giờ thoát. Và không phải chỉ một người nằm một chỗ này mà ngay khi chúng ta đi đứng nằm ngồi được, còn hoạt động được, còn tỉnh táo, còn sáng suốt được, mà tất cả những quả chúng ta mà chúng ta không xử lý một cách sáng suốt và thiện lành, thì chúng ta vẫn rơi xuống. Không thể nói khác. Ta nói đó là cái bài học về tâm linh. Chúng ta không có quyền tước đoạt mạng sống của bất cứ ai, và không có quyền nhân danh bất cứ một cái gì cả. Những cảm xúc tình cảm của mình xót xa cho người bệnh có thật, chứ không phải là không có thật. Và mình thương người ta là có thật, không phải có thật, nhưng nó nằm trong cái tâm tối đây này. Nó tâm tối, nó không nhận ra. Cho nên tạo cái ác nghiệp mà ngỡ rằng mình làm một cái cử chỉ đẹp. Mình nghĩ rằng đây là cái thiện nghiệp. Đó là mình nghĩ, đó là mình cảm xúc, đó là cái tình cảm của mình nói, không phải trí tuệ tâm linh nói. Phải chịu cái hậu quả thôi chứ làm sao được. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.